À, vốn bài xuân của em thì không có nhiều đâu ạ. Bởi vì Minh Tuyết thì hay hát nhạc tình, mà ngày hôm nay lại bận một chiếc áo dài như thế này thì mình phải tìm những cái bài nào nó thích hợp cho chiếc áo dài cũng như cho ngày lễ hội xuân. Thì bài hát vừa rồi là một bài rất là dễ thương. Và bây giờ thì thường thường xuân ít ai hát nhạc buồn lắm phải không? Nhưng mà bài hát này thì Minh Tuyết muốn gửi đến cho những người mà... Dạ. Sorry anh. Dạ, tại vì em không chưa kết tập với băng nhạc. Ờ, chút xíu, ok. Và một bài hát này thì em muốn gửi đặc biệt đến cho những người mà khi mùa xuân đến rồi mà mình không có ở bên cha mẹ của mình để mà đón giao thừa, để được lì xì, rót một tách trà cho bố mẹ, quay quần bên nồi bánh chưng cùng với em của mình. Những người mà phải đi tha phương để mà kiếm cho mình những cuộc sống mới, hoặc là những em đi du học sinh, hoặc rất là nhiều người không có cơ hội cùng cha mẹ của mình. Thì mùa xuân thì luôn luôn nó có rất là nhiều màu, nhưng bài hát này có một cái tựa đề như thế này là xuân không màu, có nghĩa là không có những người thân bên cạnh của mình thì mình cảm thấy rằng tất cả xung quanh mình đều không có màu sắc. Và bây giờ thì Minh Tuyết muốn trân trọng gửi đến bài hát này đến cho tất cả những người nào đó mà trong cái dịp này, cũng như riêng bản thân Minh Tuyết cũng khá là buồn vì cũng phải lo cái công việc của mình, và hiện tại thì không có được quay quần cùng bố mẹ, chỉ nhìn qua màn hình thôi để live stream để mà chúc mừng năm mới bố mẹ của mình. Và đặc biệt tặng một bài hát này cho một người em rất là dễ thương của Minh Tuyết, và em cũng đang ở đây. Tự nhiên chị nói cái chị xúc động quá. Không có gia đình bên cạnh, và em cũng đang sống một mình ở Mỹ. Đó là bé Toàn, bài hát được mang tên Xuân Không Màu. Đừng trách, đừng buồn ba nhé. Sẽ về một ngày giấc mơ trong bàn tay con. Giao thừa này nhà
mình chắc vui. Chân em ba, em tìm không đau lớn. Cùng nấu bánh trưng quay quanh bên hương. Còn vẫn một mình nơi đây. Một ngày hoa đào nở khắp nơi. Trong mắt con chúng không màu. Phố thì đèn kết hoa. Chẳng nơi đâu bằng nhà ta. Xuân nè chẳng có con. Mẹ đang không nhé mẹ. Con xin sẽ về một ngày. Giấc mơ của con đã thành. Xuân nào là của con. Của những ai không xa nhà. Xuân chỉ là giấc mơ. Giấc mơ được về nhà tôi. Xuân nè chẳng có thì đừng trách, đừng hờn ba nhé. Sẽ về một ngày giấc mơ. Xuân này là của con, mang giấc mơ con quay về nơi bình yên nấu thơ, lớn lên trong tình yêu thương. Xuân này là của một ngày giấc mơ trong bàn tay con. Và thưa quý vị, nhạc phẩm Xuân Không Màu của nhạc sĩ Tăng Nhật Tuệ.